Cô gái thẳng chân đá Mã Ngọc Cầm xuống sông, định sắp xếp một gã đàn ông lạ mặt để diễn một màn anh hùng cứu mỹ nhân, khiến cô ta thân bại danh liệt. Chỉ vì Tông Miếu vô tình xuyên vào một cuốn truyện thập niên 70, trở thành pháo hôi tương lai bị Mã Ngọc Cầm hại đến mức đăng xuất. Nữ phụ Mã Ngọc Cầm vốn là nữ chính trong sách, vì suốt ở lại thành phố mà đẩy cô xuống nước, khiến cô thân bại danh liệt buộc phải hạ hương. Sau đó còn mạo danh cô để đi học đại học, chiếm đoạt tài sản nhà cô, cuối cùng còn bán cô vào núi sâu rồi bị tác động đến mức đăng xuất. Sau khi nắm rõ cốt truyện, Tông Miếu thẳng chân đá Mã Ngọc Cầm xuống sông, để kẻ thân bại danh liệt trở thành cô ta. Mã Ngọc Cầm không biết bơi, ở dưới nước liều mạng vùng vẫy. Mau tới cứu người với, cứu mạng, cứu tôi với. Gã lưu manh Vương Đại Cương nghe thấy tiếng, đang chạy về phía bờ sông, tù một tiếng nhảy xuống sông. Mã Ngọc Cầm như con bạch tuộc bám chặt lấy hắn, kéo hắn chìm xuống nước. Vương Đại Cương bị kéo làm uống mấy ngụm nước. Buông tay ra, mày cứ kéo thế này thì cứu kiểu gì? Thấy cô ta không buông, hắn chẳng thèm nể nang, vung tay vả cho cô ta 2 cái, rồi túm tóc ấn đầu cô ta xuống nước. Sau 3 lần liên tiếp, Mã Ngọc Cầm quả nhiên đã bớt vùng vẫy. Tông Miếu đứng trên bờ chứng kiến cảnh này, suýt chút thì cười xỉu. Đúng là vỏ quýt dày có móng tay nhọn. Hôm nay phải để con hàng giả tạo này nếm mùi thế nào là thân bại danh liệt. Cô lùi lại vài bước, rồi gào lên kêu cứu. Mau đến đây xem này, cứu mạng với, có người rơi xuống nước rồi. Nghe thấy tiếng kêu cứu, các bà thím trong thôn lập tức chạy ngay tới đây. Vương Đại Cương cũng vừa kéo người lên bờ, nhưng cơ thể hai người lại quấn chặt lấy nhau. Khi nhìn thấy cảnh này, mắt các bà lão trợn tròn lên. Ôi trời ơi, giữa thanh thiên bạch nhật, hai người này ôm nhau làm gì thế kia? Thật là đồi phong bại tục. Chứ còn gì nữa, xấu hổ muốn đăng xuất luôn. Ái chà chà, mọi người nhìn xem kìa, con cái nhà ai đây không biết, lộ hết cả mông ra ngoài rồi. Bà ấy vừa dứt lời, người vây quanh lại càng đông hơn. Trời đất ơi, sao ngã xuống nước mà cái còn lại tụt hết cả ra thế này. Ái chà, con nhìn phía trước bị xé rách tả tơi kìa. Hồi tôi với ông nhà tôi còn trẻ, cũng chẳng mãnh liệt đến mức này. Không ngờ hai vợ chồng bà chơi bạo thật đấy. Mã Ngọc Cầm xấu hổ đến mức chỉ muốn đăng xuất ngay lập tức. Anh mau cút ra khỏi người tôi ngay. Nhưng Vương Đại Cương lại chẳng muốn buông tay, còn nhân cơ hội lấp lửng bày tỏ tâm ý. Đồng chí này, cô cứ yên tâm, nếu chúng ta đã vừa mới như thế, tôi nhất định sẽ chịu trách nhiệm với cô. Bà lão đứng bên cạnh còn đổ thêm dầu vào lửa, vừa soi xét danh tính của họ. Đây là con cái nhà ai vậy nhỉ? Sao tôi nhìn thấy hơi quen mắt? Hình như là con cả nhà họ Mã, Mã Ngọc Cầm mà. Sao đang yên đang lành lại rơi xuống nước thế? Bình thường thấy con bé này cũng đoan trang lắm mà, không ngờ gặp đàn ông lại lẳng lơ đến thế. Đúng là thật sự không thể nhìn mặt mà bắt hình dong. Mã Ngọc Cầm mặt mũi tái mét, biết rằng giờ đây danh tiếng đã hoàn toàn tiêu tùng. Cô ta định chạy mau khỏi nơi thị phi này, nhưng lập tức bị Vương Đại Cương nắm chặt lấy tay. Đồng chí, cô họ Mã, tên là Ngọc Cầm đúng không? Tôi tên là Vương Đại Cương. Cô yên tâm, tôi nhất định sẽ chịu trách nhiệm với cô. Mã Ngọc Cầm tức đến nghiến răng nghiến lợi. Dù đàn ông trên đời này có đăng xuất hết sạch, tôi cũng không đời nào để hắn ta chịu trách nhiệm. Tên nghèo kiết sắc này rõ ràng là mình chọn cho Tống Miếu mà. Mình không thể đi theo hắn để chịu khổ được. Đồng chí Vương, anh cũng là vì cứu tôi thôi. Chuyện trách nhiệm này nọ thì không cần nhắc đến nữa. Giờ tôi phải về nhà đây. Chào nhé. Nói xong, cô ta hất văng bàn tay đang giữ mình lại, che mặt chạy thẳng về phía khu tập thể. Tông Miếu cũng vừa mới chân trước chân sau về đến nhà, nghe thấy tiếng thở dốc của Mã Ngọc Cầm. Miếu con đi đâu về vậy? Ngọc Cầm nói lúc đi tìm con không cẩn thận ngã xuống sông. Con đã đi đâu thế? Con ở phòng nước giặt đồ mà, có ra bờ sông đâu. Chị ta chạy ra đó tìm con làm gì chứ? Tông Miếu mày nói dối. Rõ ràng lúc nãy mày đã ra bờ sông. Chẳng biết có kẻ nào đó ra bờ sông làm gì nữa, cứ nhất quyết muốn đổ thừa lên đầu tôi. Cũng không nhìn xem bình thường quan hệ của chúng ta thế nào. Quan hệ kiểu này mà còn ra bờ sông tìm nhau à? Đúng là trốn chúc Tết cả, chẳng có ý tốt lành gì. Miếu mẹ đã nói với con rất nhiều lần rồi, con và chị con là người một nhà. Danh dự chị ta không tốt thì con có tốt đẹp được không? Nhưng mẹ lo hơi xa rồi đó. Con họ Tống, chị ta họ Mã. Chỉ cần người khác không ngốc thì sẽ chẳng ai đem con và chị ta ra so sánh đâu. Con bé này nói bậy bạ gì vậy? Mẹ đã gả cho ba con rồi, bây giờ chúng ta mới là người một nhà, cùng vinh cùng hưởng, cùng nhục cùng chịu. Tống Miếu nhướng mày, ngay lập tức lật mặt. Ông ta không phải ba tôi, ông ta là ba của Mã Ngọc Cầm. Ba tôi là Tống Đình Xuyên. Sắc mặt Lý Văn Thu lập tức thay đổi. Con còn dám nhắc đến ông ấy? Chán sống rồi sao? Tống Miếu chính là mày đã đẩy tao. Tại sao mày không dám thừa nhận? Chị nói là tôi thì là tôi chắc. Chị có bằng chứng không? Mã Ngọc Cầm tức đến nghiến răng nghiến lợi. Chỉ có thể buông lời đe dọa. Mày cứ đợi đó Tống Miếu, tao nhất định sẽ tìm được bằng chứng. Sau bữa tối,
Tống Miếu ở trong phòng vừa cầm sách giáo khoa lật xem, nhưng trong đầu đang nhớ lại nội dung trong nguyên tắc. Cô phải đi trước một bước theo mốc thời gian trong sách, để cướp lấy câu duyên, đoạt lại bàn tay vàng. Ngày hôm sau cô liền cưỡi chiếc xe đạp Phượng Hoàng đời cũ đến dưới chân núi Phượng Hoàng ở phía tây thành phố. Trong đống đổ nát của tượng thần đã tìm thấy hồ lô bàn tay vàng. Đây chính là thứ mà trong sách đã bị Mã Ngọc cầm. Bàn tay vàng được gọi là bảo hồ lô. Bên trong càn khôn hồ lô là một phương trời đất riêng, công năng còn xịn hơn cả không gian chứa đồ trong tiểu thuyết. Trong sách, Mã Ngọc cầm chính là nhờ nó mà kết giao được bao nhiêu quan hệ. Tống Miếu lấy ra dụng cụ nhỏ đã chuẩn bị từ trước, rạch nhẹ một đường ở ngón tay giữa, nặn giọt xi dầu ẩn lên thân hồ lô. Ngay sau đó, càn khôn hồ lô tỏa ra từng luồng kim quang rực rỡ. Chúc mừng ký chủ, hệ thống học tập càn khôn bảo hồ lô đã liên kết. Tống Miếu rạch ngón tay, mở ra càn khôn hồ lô. Trong đầu bùng nổ một vùng vũ trụ tinh không bao la. Nhật nguyệt tinh thần, mình đang làm cái quái gì thế này? Hệ thống học tập càn khôn bảo hồ lô đã liên kết. Phát hiện ký chủ muốn trở thành đại lão huyền học. Hệ thống dựa theo cuộc sống thường ngày để kích hoạt nhiệm vụ ngẫu nhiên. Nhiệm vụ hiện tại, tìm lại tài sản Tống Đình Xuyên để lại. Hoàn thành sẽ nhận được 10 điểm tích lũy. Đã gửi quà tân thủ là không gian hệ thống 100m². Vãi thật, chuyện gì thế này? Càn khôn hồ lô này không phải pháp khí sao? Sao lại biến thành hệ thống học tập rồi? Còn phải làm nhiệm vụ nữa à? Sao chẳng giống trong nguyên tắc chút nào vậy? Chẳng lẽ mình lấy nhầm hàng đều rồi sao? Tống Miếu mặt đầy ngơ ngác, vốn định nghiên cứu một chút, nhưng lại nghe thấy tiếng động nhỏ bên ngoài sân. Cô nhanh chóng nhảy ra ngoài trốn đi. Mã Ngọc cầm tìm một vòng quanh phòng, cuối cùng lại chẳng thấy gì. Sao lại thế được? Sao lại không có chứ? Chẳng lẽ bàn tay vàng bị ai hất tay trên rồi? Trong lúc tức giận, cô ta vừa lấy cái ghế đập thẳng vào tượng thần. Tượng thần bị đập rơi xuống đất. Nhìn thấy đống vụn tượng thần nát bét dưới đất, cô ta mới hài lòng bỏ đi. Xem ra Mã Ngọc cầm cũng không tìm được bàn tay vàng như trong sách. Tống Miếu lúc về đi qua khu tập thể, chuyện Mã Ngọc cầm rơi xuống nước bị đồn đại vô cùng kịch tính. Còn cô ta cũng bị dư luận ép tới mức cào thét. Ba ơi dậy đi, con không muốn gả cho hắn ta. Bên ngoài đã đồn thổi đến mức nào rồi? Mày không gả cho nó thì còn làm gì được nữa? Mang cái danh tiếng như vậy, mày tưởng còn nhà tử tế nào muốn giúp mày nữa sao? Vậy con cũng không thể gả cho hắn. Nhà hắn không được. Không được chỗ nào? Mã Ngọc cầm ấp úng mãi không nói nên lời. Chuyện này cứ quyết định thế đi, ba sẽ làm chủ cho mày. Mã Ngọc cầm đập phá đồ đạc trong phòng tan tành, vẫn chưa hả giận. Vương Đại Cương đúng là một tên trai bám váy mẹ, hơn 20 tuổi rồi mà còn nằm chung chăn với mẹ. Nếu thật sự gả qua đó, chẳng lẽ tôi đến 3 người ngủ chung một giường sao? Tống Miếu đứng ngoài cửa biết Mã Ngọc cầm không ngốc, biết rõ là hố lửa. Sao cô ta có thể nhảy vào được? Hừ, giờ muốn rũ bỏ nhà họ Vương sao? Tống Miếu tôi sẽ khiến cô phải trả giá đắt. Hôm sau, Tống Miếu quyết định liên lạc với hội bà Tám để hâm nóng tình cảm một chút. Miếu Miếu à, con bé Ngọc cầm được đàn ông cứu đấy. Ba cháu có nói gì không? Tính thế nào đây? Đúng đấy, hôm đó hai đứa cứ dính chặt lấy nhau, quần áo cũng cởi ra cả rồi. Khi nào thì tổ chức hỷ sự đây? Bà mối bảo sính lễ bao nhiêu thế? Làm gì có sính lễ nào, toàn là chuyện không đâu. Các bà mà cứ nói linh tinh như vậy thì chị Ngọc cầm sao mà lấy được nhà cán bộ nữa? Con đòi gia đình cán bộ à? Cô ta cũng dám nghĩ thật đấy. Tiếng xấu của chị mày đồn xa rồi. Nhà tử tế nào mà thèm rước cô ta. Thím à, vậy thì thím lo quá rồi. Chị cháu bảo Vương Đại Cương còn chưa cai sữa đâu. Hai mẹ con nhà đó toàn ngủ chung một chăn đấy. Chị ấy không thể nhảy vào hố lửa đó được. Nghe thấy tin sốt dẻo này, mấy bà lão trợn tròn cả mắt vì kinh ngạc. Trời đất ơi, sống bằng này tuổi rồi mới thấy chuyện lạ đời thế này. Ra đâu rồi? Sao còn làm hại con trai mình như thế chứ? Chứ còn gì nữa, đúng là mất mặt kinh khủng. Đây lại còn là hai mẹ con ruột nữa chứ. Tống Miếu nói xong, vội vàng bịt miệng lại, nhanh chóng chạy về nhà. Lý Văn Thu đã chuẩn bị xong một bàn đầy thức ăn. Miếu Miếu, lát nữa con ăn chút cải thảo là được rồi. Con cái đừng có tham ăn quá. Thịt để dành bồi bổ cho ba con. Ông ấy làm việc vất vả như vậy. Tống Miếu cảm giác như bị sét đánh ngang tai. Nhưng cô nhớ đến nhiệm vụ hệ thống là phải tìm lại tài sản cha để lại. Thế là kéo Lý Văn Thu vào phòng. Mẹ, con sắp tốt nghiệp rồi. Mẹ định tính thế nào? Có mua việc làm cho con không? Tiền trong tay mẹ và ba con không đủ để mua việc đâu. Nhưng mẹ phải thương lượng với ba con đã. Hừ, con này mẹ định lừa trẻ con lên ba à? Mã Quang Lượng có phải cha ruột con đâu. Nhưng mẹ là mẹ ruột của con. Trong tay mẹ vẫn còn tiền cha con để lại. Dùng tiền của cha mua việc cho con, chẳng có gì sai đúng không? Đồng tử Lý Văn Thu chấn động.
Dường như hoàn toàn không thể tin nổi. Con đang nói cái gì vậy? Mẹ làm gì có tiền chứ? Trước khi ra đi cha đã dặn dò con rồi. Ông ấy để tiền lại cho mẹ là để lo cho mẹ và con. Mẹ đang giả ngốc đấy à? Vẻ mặt Lý Văn Thu lập tức trở nên căng thẳng. Xem ra bà ấy thực sự biết về tài sản cha để lại. Hôm nay mình nhất định phải khui ra cho bằng được. Đã là để lại cho cả hai mẹ con, vậy thì đưa một nửa thuộc về con cho con đi. Con đã trưởng thành rồi, có thể tự mình bảo quản. Bà ấy theo bản năng từ chối, nhưng lại không hề phủ nhận sự tồn tại của tiền. Miếu à, giờ mẹ đã gả cho chú Mã của con rồi, cũng phải nghĩ cho em trai con nữa chứ. Mẹ phải hiểu cho rõ, đó họ Mã chứ không phải họ Tống. Hai mẹ con mình mỗi người một nửa. Nửa của con lấy đi. Còn nửa của mẹ muốn cho nó thì tùy. Lý Văn Thu đi vào phòng mình, lấy ra một chiếc hộp thiết đựng bánh quy. Một nửa của con đều ở trong này. Bên trong đựng mấy sắt đại hắc thập được buộc lại với nhau. Cô chỉ liếc sơ qua một cái, rồi ngẩng đầu lên hỏi luôn. Vàng thỏi đâu? Vàng thỏi gì cơ? Mày đừng có mà quá đáng. Con chỉ thuận miệng thử lòng thôi, không ngờ lại đoán trúng thật. Con quá đáng, ba con lúc đó đã nói rồi. Đống đồ này con và mẹ mỗi người một nửa. Giờ mẹ dùng mấy tờ tiền giấy ít giá trị này để đuổi con đi, là coi con dễ lừa lắm sao? Mày đòi vàng thỏi để làm gì? Mày sợ người ta không đoán ra tiền từ đâu mà có à? Có hay không thì không cần mẹ phải quản. Ngày mai con nhất định phải lấy được phần thuộc về mình. Nếu không con cũng không biết lúc mình nổi điên lên sẽ làm ra chuyện gì đâu. Cùng lắm thì cả nhà cùng đăng xuất. Lý Văn Thu thừa lúc đêm khuya vắng người, lén lút đi đến gần khu rừng nhỏ ở ngoại ông phía tây. Bà lôi cái xẻng sắt đã chuẩn bị sẵn ra, ngồi xổm bên đống đất bắt đầu đào. Đào lên được một chiếc dương từ dưới đất. Bà giáo giác nhìn quanh, lấy ra mấy thỏi vàng từ trong dương. Tuyệt đối không thể để con nhỏ miều miều đó. Nó đã biết về tài sản ba nó để lại. Vạn nhất nó nghĩ quẩn đi tố cáo thì mình xong đời. Hừ, đúng là mẹ ruột của mình. Đến phần của con mà bà cũng muốn chiếm làm của riêng. Nhưng hôm nay một xu mẹ cũng đừng hòng mang đi. Tống Miếu đêm khuya âm thầm bám theo mẹ để nghĩa địa tìm kho báu. Cô nhanh chóng đào mộ lên, tìm thấy tài sản nhà họ Tống để lại. Tiện tay mở một chiếc dương ra, bên trong toàn là vàng thỏi. Quả nhiên là vàng của nhà họ Tống, không ngờ lại được giấu ở chỗ này. May mà mình đã dọa cho bà ấy lộ ra. Tống Miếu nhanh chóng dọn sạch tài sản cha để lại, sau đó không ngừng nghỉ quay về nhà tìm Lý Văn Thu. Đồ đều ở bên trong này rồi. Mẹ không đưa cho con cũng là vì tốt cho con thôi. Mấy thứ này một khi lấy ra là rước họa vào thân. Sau khi Tống Miếu mở ra, thấy bên trong quả nhiên là tiểu hoàng kim. Cô đến thử thấy có tổng cộng 35 thỏi. Chỉ có 35 thỏi thôi sao? Tiểu hoàng kim có 100 thỏi. Chia đôi mỗi người một nửa thì phải là 50 thỏi chứ. Tại sao phần của con lại thiếu? Con tưởng mấy năm ở nhà họ Mã không tốn tiền chắc. Ăn mặc ở đi lại trong cái nhà này, cái gì không cần tiền, đương nhiên phải trích từ chỗ đó ra rồi. Với cái bữa cơm đạm bạc hàng ngày của con mà ăn hết được 15 thỏi tiểu hoàng kim sao? Mẹ, con 18 tuổi rồi, chứ không phải lên 8. Với lại còn những thứ khác nữa. Ba con nói còn đưa cho mẹ mấy bộ trang sức nữa mà. Lý Văn Thu nghe xong suýt chút nữa bị sặc. Trang sức gì cơ? Cái vòng vàng đó là của hồi môn hồi đó của mẹ. Vòng vàng là của hồi môn của mẹ, nhưng vòng ngọc ba cho không phải hàng thường đâu. Đó là cả một bộ trang sức xanh lục đế vương đấy. Vẫn còn những thứ khác nữa. Vàng thỏi cũng đâu phải chỉ có mỗi tiểu hoàng kim. Còn những thỏi đại hoàng kim kia đâu? Trái tim Lý Văn Thu hoàn toàn chìm xuống đáy vực. Không được, dạo này không thể đưa thêm cho con nữa. Động tĩnh quá lớn sẽ bị người ta phát hiện mất. Phải đợi vài tháng nữa mới tính tiếp được. Trong lúc hai bên đang tranh chấp không thôi, bên ngoài bỗng truyền đến tiếng ồn ào từ xa vọng lại. Mau giấu đồ đi, để mẹ ra xem thế nào. Cánh cổng lớn đột ngột bị người bên ngoài đẩy mạnh ra. Một đám người la hét xông vào. Mã Ngọc Cầm, con tiện nhân không biết xấu hổ kia, mau cút ra đây cho bà. Đồ danh con lòng dạ hiểm độc. Các người là ai? Xông vào nhà tôi làm cái gì? Tống Miếu nhanh tay thu vàng vào không gian, rồi đi ra ngoài sân. Thấy trong đám người xông vào có cả Vương Đại Cương, liền hiểu ngay mục đích của bọn họ. Xem ra kịch hay sắp bắt đầu rồi đây. Các người tìm Mã Ngọc Cầm có việc gì? Chị ta hiện giờ không có ở nhà. Mã Ngọc Cầm, cái đồ xứng ca vô loài chuyên đi đồn nhảm, ở bên ngoài bôi nhọ danh dự của bà đây. Con đổ oan cho mẹ con nhà bà này. Cái thứ trời đánh thánh đâm, đồ xúi quẩy. Chuyện này có phải là hiểu lầm gì không? Ngọc Cầm nhà tôi là một cô gái tốt mà. Chồng tôi đã mất hơn 10 năm rồi, vừa làm cha lại vừa làm mẹ. Bà đây chẳng qua là quá mệt mỏi nên mới ngủ quên bên cạnh giường con trai. Thế mà nó dám đổ với tội lỗi lên đầu bà. Thế này thì bắt bà sống sao đây? Con bé này đúng là tệ bạc quá. Tông Miếu đúng kiểu xem kịch chẳng ngại chuyện lớn, lập tức hỏi ngay điều mà ai cũng thắc mắc.
Vậy bà nói xem, tại sao Mã Ngọc Cầm lại làm thế? Bà nghĩ là một đứa con gái được đàn ông cứu, tiếng tăm cũng chẳng hay ho gì, sẵn tiện con trai bà cũng chưa có đối tượng, để hai đứa kết hôn cũng là hợp lý. Nhà bà sẵn lòng bỏ ra 200 tệ tiền sính lễ, còn chuyển cả công việc cho Mã Ngọc Cầm nữa. Cho nhiều thế rồi mà vẫn chưa vừa lòng. Hừ, rốt cuộc là muốn bao nhiêu đây? Không lẽ định dựa vào việc bán con gái để làm giàu à? Mọi người xì xào bàn tán, ai nấy đều bênh vực nhà họ Vương. Cho nhiều thế này đúng là người tử tế rồi. Nhà họ Mã đã vậy còn không biết đủ thì quá đáng quá. Không phải như vậy đâu. Nhà họ Mã chúng tôi cũng rất sẵn lòng kết thân với nhà họ Vương. Không có chuyện không hài lòng đâu. Ngay lúc đó, Mã Quang Lượng và Mã Ngọc Cầm đã về tới. Mọi người vội vàng dạt ra nhường đường. Con bé nhà họ Mã về rồi kìa. Vu Hồng Hà nhanh chóng lao về phía Mã Ngọc Cầm, rồi giơ tay vào thẳng một cái. Mã Ngọc Cầm bị đánh đến mức choáng váng. Còn chưa kịp phản ứng gì, tóc đã bị túm lấy. Những cái tát cứ thế liên tiếp giáng xuống mặt. Đồ tiện nhân này, ba cho mày chừa cái thói lươn lẹo, cho mày chừa cái thói dựng chuyện. Tống Miếu giả vờ vào can ngăn, thực chất lại giữ chặt hai tay Mã Ngọc Cầm, để cô ta không thể đánh trả. Mẹ, chú Mã, hai người mau vào cản thí mấy lại đi. Một lát nữa mặt chị Ngọc Cầm nát bấy ra mất. Phải một lúc lâu sau mới tách được họ ra. Tóc tai Mã Ngọc Cầm rối bù như tổ quạ, khóe miệng còn dính chút xi dâu, nước mắt cứ thế tuôn rơi lã chã. Sắc mặt Mã Quang Lượng vô cùng khó coi, định đòi lại công bằng cho con gái mình. Tại sao bà lại đánh người? Chúng tôi thậm chí còn không quen biết các người, lão Mã à. Đồng chí này là mẹ của Vương Đại Cương, cũng là mẹ chồng tương lai của Ngọc Cầm nhà ông đấy. Mẹ chồng tương lai gì chứ? Bát tự còn chưa thấy một nét nào đâu. Nhà họ gây ra chuyện khó coi như thế, giờ lại chẳng phân biệt trắng đen, xông lên là đánh người. Tôi không dám gả Ngọc Cầm vào một gia đình như vậy. Nói cho cùng, cậu thanh niên đó cũng đã cứu Ngọc Cầm một mạng, là ân nhân cứu mạng của nhà họ Mã các người. Thế mà còn muốn đổ oan cho người ta, chẳng phải là lấy oán báo ân hay sao? Trong lòng Mã Ngọc Cầm nổi sóng cuộn trào, kiên quyết không thừa nhận. Không phải tôi không biết gì hết. Tôi còn chẳng biết nhà bà ở đâu. Làm sao có thể đi đồn đại mấy chuyện đó chứ? Xí. Chính là do cô nói, con trai tôi đã liều mạng cứu cô. Cô báo đáp nó như vậy đó hả? Đồ ăn chào đá bát. Cái loại xấu xa lòng lang dạ thú. Sớm biết vậy nên để cô hẹo luôn cho rồi. Bà ta không chịu buông tha. Cuối cùng qua sự thương lượng của hai nhà họ Mã bồi thường cho mẹ con Vương Đại Cương 50 đồng. Bà ta mới hài lòng rời đi. Cánh cửa nhà vừa mới đóng lại, Mã Quang Lượng liền tát Mã Ngọc Cầm một cái thật mạnh. Tao đã nói với mày bao nhiêu lần rồi, nếu không làm được vẹn cả đôi đường thì đừng có nhúng tay vào. Bây giờ hay rồi đó, đúng là gây ông đập lưng ông. Đồ ngu. Buổi tối, Tông Miêu lấy 2 thùng đồ trong không gian ra, đi tìm hệ thống. Nhiệm vụ đã hoàn thành rồi. Nếu My còn không xuất hiện thì ta sẽ mang đồ đi luôn đấy. Ký chủ vẫn chưa hoàn thành nhiệm vụ đâu. Những gì Tống Đình Xuyên để lại không chỉ có bấy nhiêu đâu. Những thứ này không tính sao? Ký chủ, thứ cô tìm thấy là tài sản được cất giấu, chứ không phải thứ ông ấy chuyển lại. Nhiệm vụ hiện tại, tìm tài sản Tống Đình Xuyên cất giấu. Hoàn thành sẽ nhận được 20 điểm tích lũy. Tống Miếu gật đầu chấp nhận. Cô gái lấy tài sản ra khỏi không gian, lại vô tình kích hoạt hệ thống. Nhiệm vụ hiện tại, tìm lại tài sản mà Tống Đình Xuyên đã cất giấu. Hoàn thành sẽ nhận được 20 điểm tích lũy. Tống Miếu gật đầu nhận nhiệm vụ. Dựa theo những gì chủ viên đã nói, đêm khuya cô lèn đến nhà tổ ở quê. Đầu tiên là thu hết dụng cụ nhà bếp vào không gian, sau đó lấy cây búa sắt ra, đập cho đến khi mặt đất thủng một lỗ lớn. Dưới tầng hầm nhìn đâu cũng thấy dương hòm. Mình phải thu hết lại mới được. Tài sản nhà họ Tống không thể để nhà họ Mã hưởng lợi. Tống Miếu vung tay một cái, tất cả đều được thu vào không gian. Tầng hầm trong phút chốc trở nên trống rỗng. Ngay lúc này, tiếng của hệ thống lại vang lên. Nhiệm vụ hoàn thành, nhận 20 điểm tích lũy. Có thể đổi cuốn nhập môn tướng thuật quyển 1. Một luồng sáng lóe lên, trước mặt xuất hiện một ông lão râu trắng tiên phong đạo cốt. Hôm nay sẽ giảng về tướng mạo con người như trời đất núi sông. Mỗi người đều có một bố cục riêng. Tống Miếu có cảm giác chân thực như đang dùng vi vậy. Cô bắt đầu ngồi thiền, tập trung toàn bộ tinh thần để nghe giảng. Cứ thế bị cuốn vào lúc nào không hay. Lúc về nhà, tình cờ bắt gặp vợ chồng Mã Quang Lượng xách túi lớn túi nhỏ, đang định đi đến nhà họ Vương. Mẹ, chú Mã, hai người định đi đâu thế? Cái con bé này, bao nhiêu năm nay ăn cơm nhà họ Mã, uống nước nhà họ Mã, gọi một tiếng ba thì có làm sao? Thật là không biết điều. Nếu đã bảo tôi ăn của ông, uống của ông, vậy 15 thỏi tiểu hoàng kim của tôi đâu rồi? Cho chó ăn rồi à? Còn cả tiền và phiếu mà anh cả tôi gửi về,
Cũng cho chó ăn hết rồi sao? Lý Văn Thu bực bội, đưa cái bọc cho cô. Đồ anh trai con gửi đều ở đây. Mẹ không đụng vào một xu. Tống Miếu thu hết tiền phiếu vào không gian. Sau đó viết thư kể chuyện Mã Ngọc Cầm hại cô thế nào và cô đã phản đòn ra sao. Một tuần sau, Tống Miếu nhận được điện thoại của anh trai tại bưu điện. Miếu Miếu, anh là anh cả đây. Anh nhận được thư của em rồi. Em ở nhà thật sự quá nguy hiểm. Chuyện đó đã xảy ra một lần, khó mà đảm bảo không có lần thứ hai. Nghe lời anh đi. Qua bên này cắm đội. Anh đã nói chuyện với đại đội trưởng rồi. Vâng anh trai, em sẽ qua chỗ anh. Bất kể Lý Văn Thu có đồng ý hay không, em nhất định phải đi. Những ngày sau đó, Tống Miếu đều bận rộn với chuyện hạ hương. Đồ đạc mua xong đều để hết vào không gian. Hoàn toàn không biết nhà họ Mã đang sắp xếp chuyện xem mắt cho cô. Chị dâu, em qua đây là muốn giới thiệu đối tượng cho Miếu Miếu. Là phó chủ nhiệm mới được điều đến. Họ Hà, tuổi trẻ tài cao, xứng với Miếu Miếu là quá dư giả. Vậy gia cảnh của vị phó chủ nhiệm này thế nào? Gia cảnh đương nhiên là tốt rồi. Miếu Miếu cũng coi như là cháu gái em. Không tốt em cũng chẳng giới thiệu cho nó. Đợi thêm 2 năm nữa, người ta sẽ trực tiếp lên chức chủ nhiệm đấy. Mã Quang Lượng lập tức động lòng. Trong mắt ông ta lóe lên tia sáng tinh tường. Tôi đang định đính hôn cho Ngọc Cầm đây. Với lại lớn bé có tôn ti, tuổi của Ngọc Cầm vẫn là hợp hơn. Miếu Miếu dù sao cũng còn quá nhỏ. Anh à, không phải em nói lời khó nghe đâu. Chúng ta không bàn đến ngoại hình, chỉ bàn về danh tiếng. Với cái danh tiếng đó của Ngọc Cầm, gả đi không phải để kết thân, mà là kết đoàn đấy. Nụ cười trên mặt Mã Quang Lượng vụt tắt. Lý Văn Thu thấy vậy, vội vàng tiếp lời. Cô à, vị chủ nhiệm Hà đó tình hình thế nào? Bao nhiêu tuổi rồi? Trong nhà còn những ai? Chủ nhiệm Hà trước đây từng có vợ, nhưng cô ấy đã lâm bệnh rồi ra đi rồi. Năm nay cũng mới 35 tuổi thôi. Nghe thấy đàn trai đã 35 tuổi, Lý Văn Thu không hài lòng cho lắm. Không được, tuổi này lớn quá. Thế này thì sắp làm cha nó được luôn rồi. Miếu Miếu sẽ không đồng ý đâu. Điều kiện tốt thế này còn gì. Miếu Miếu gả sang đó chỉ cần sinh được con trai, nó sẽ được sống sung sướng. Sau này còn giúp được nhà họ Mã nữa. Lý Văn Thu vốn định từ chối, nhưng nghĩ đến việc sau này có thể giúp được con trai mình, bèn quyết định tìm Tống Miếu thương lượng. Nếu mẹ thấy con ở nhà trướng mắt, con có thể đăng ký hạ hương. Không cần phải chọn tới chọn lui, kiếm một người già đến mức đáng tuổi cha con đâu. Miếu Miếu, mẹ cũng là vì tốt cho con thôi. Dù sao con cũng mang họ Tống. Lỡ như giống cha con bị người ta đưa đi thì sao? Hay là tìm người có thể che chở mà gả đi? Là để che chở cho con, hay là che chở cho chính mẹ đây? Nếu con đồng ý gả qua đó, nhưng từ nay về sau sẽ công khai đoạn tuyệt quan hệ với nhà họ Mã. Mọi người đừng hòng chiếm được chút lợi lộc nào từ con. Mẹ có còn muốn con gả cho người đàn ông đó nữa không? Miếu Miếu, con hiểu lầm rồi. Mẹ chưa từng nghĩ sẽ lợi dụng gì con cả. Chúng ta là người một nhà mà. Hừ, Tống Miếu không muốn nghe bà ta nói nhảm nữa, trực tiếp sập cửa rời đi. Đến trường nhận bằng tốt nghiệp. Lúc về nhà tình cờ gặp Mã Ngọc Cầm. Cô ta nhìn qua với ánh mắt không mấy tốt đẹp. Nhìn cái bộ dạng hãm tài của nó kia, Tống Miếu lại muốn chọc tức người khác rồi. Cô nhỏ giới thiệu đối tượng cho chị rồi à? Phải đó, dù gì chị cũng là cháu gái của cô. Có người tốt đương nhiên cô ấy sẽ để dành cho chị rồi. Nghe nói người đó là phó chủ nhiệm ủy ban. Vài năm nữa thôi là được lên chính thức rồi. Mã Ngọc Cầm nghiến răng nghiến lợi, trong lòng đầy sự phẫn hận và đố kỵ. Chị vui vẻ cái gì chứ? Người làm được phó chủ nhiệm, chắc gì đã không già khú đế rồi. Gả cho lão già còn tốt hơn cô đấy. Ít nhất người ta là một lão già có năng lực, và lại người ta còn trẻ tuổi tài cao. Cô có bày đủ trò hèn hạ, cuối cùng chẳng phải vẫn phải gả cho Vương Đại Cương sao? Không chỉ danh tiếng thối nát, ngay cả tiền xính lễ cũng hèo hơn trước rồi. Nếu tôi là chị thì tôi chẳng còn mặt mũi nào vác xác về đây đâu. Mã Ngọc Cầm bị chọc cho tức phát điên. Cô ta hầm hầm nổi giận rồi bỏ nhà đi. Tống Miếu đi vào phòng của Lý Văn Thu. Cô tìm thấy cuốn sổ hộ khẩu của gia đình, còn phát hiện rất nhiều vàng thỏi và sổ tiết kiệm của nhà họ Tống. Tất cả đều được cô thu sạch vào không gian.